xe hết nhớt rồi các bạn ơi. Này, hết nhớt này. Hết nhớt khó nổ nha các bạn. Đây, hết nhớt rồi. Đây các bạn ơi. Có tí nhớt rồi luôn. Đây đồ nhớt các bạn ơi, đây đồ nhớt đây. Không có cái rõ nhất luôn mọi người. Đây, rõ nhất ở tới đây. Không có luôn. Hết nhớt luôn. Đây mình đủ nhớt 5 lít này. Lúc này nổ nó lại. Rõ nhất thấy chưa? Rõ nhất tít đây luôn này. Đấy. Kẹt lên này. Đấy. Chưa bơm.